pháp luật chơi, diễn chung với nghệ sĩ điềm đạm nhất Sài Gòn, Việt Hương. Dễ thương, duyên dáng, trắng trẻo, hiền lành. Dối trá, tất cả là dối trá. À, thì nói về vai diễn lão mê tôi lắm á. Đó. Cười cái gì? Dạ bộ tuổi này không được yêu hả? Hả? Nói về cái điểm kết nhau thì tại tôi đẹp. Dối trá. Thì nói chung là vỏ vỏ nữa, thấy cô vỏ vỏ. Nói chung là thì cũng không độ. Nói đi mày. Ừ, chắc là vậy đó. Nói đi mày. Bỏ đi ăn thịt bò. Diễn viên gì mà dưỡng cái quỷ à? Dưỡng gì? Ăn quá. Giờ cái mặt mặt có là mặt. Bây giờ nè, hai đứa tôi dễ tôi nền nở nãy giờ. Bộ gì? Ông đi coi. Bồ mà. Nhớ đi cô Vin. Quá đậu đấy nha. Hãy đến xem để biết được chuyện tình của ông ta và bà Hoa.